Hello, xin chào mọi người, mình là Tuyên Mán đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt plugin Nick Color dành cho Photoshop để chuyên tạo hiệu ứng ảnh HDR và ảnh nàng thơ. Đó, đây chính là cái giao diện chính của cái bản Nick Color 4 này. Đó, và các bạn có thể tìm kiếm cái từ khóa này trên web ấy, thì sẽ có rất là nhiều cái bản cài đặt các bạn nhé. Đây là mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt thôi, bởi vì cái cách cài đặt này rất là nhiều bạn không cài đặt được và mình đang hướng dẫn cho bạn Win nhá. Đó, thì các bạn để ý là ở trên phần cài đặt, các bạn khi tải về nó sẽ ra một cái bản setup như này này. Các bạn chỉ cần chuột phải và các bạn chạy thôi, open thôi. Đó, nhớ tắt Photoshop trước khi cài đặt nhá. Và đặc biệt những cái bản cài đặt của các bạn mình xài bản crack ấy, thì các bạn nhớ tắt bức tường lửa này, nhớ tắt trình duyệt virus đi nhá. Đó, và nhớ một điều rất là quan trọng, đó là cái tên thu mục folder ấy, để các bạn cài đặt đấy không được để tiếng Việt có dấu nhá. Đó, các bạn khi mà mình ấn chuột phải để mà mình bắt đầu open ấy, quan trọng nhất là cái phần tìm thư mục này. Đó, chúng ta sẽ tìm vào cái phần OC này, vào Program File này và Adobe này. Đó, và chúng ta nhớ tìm vào cái bản Photoshop CC ấy, rồi mình chọn vào cái phần plugin ấy. Ok này, đây chính là cái phần quan trọng nhất mà rất là nhiều bạn sót này. Khi mà mình next xong ấy, mình lại chọn thêm một lần nữa y hệt vào cái đường link cũ nhá. Mình lại vào OC và Program và Adobe về và Photoshop này và plugin này. Đó, thì mình vào cái phần này á, thì nó mới có thể hiển thị được ở trên Photoshop. Hoặc là nhiều bạn mà thiếu cái bước thứ hai này á, tìm cái đường dẫn lần thứ hai thì các bạn cài nó vẫn hiện ở trên Photoshop. Nhưng mà mình khi mà mình sử dụng ấy, thì mình áp vào á, là nó không có ăn được. Ok, và bây giờ mình sẽ bật Photoshop lên và đưa một cái tấm hình vào để test thử cho các bạn xem nhá. Đó, mình sẽ chạy qua màu và mình sẽ đưa ảnh vào trong Photoshop này. Đó, và các bạn để ý cái bảng nhỏ đấy chính là cái bảng điều khiển của Nick Color này. Các bạn tắt nó đi nhá. Đó, nếu như mà hiện cái bảng đấy là mình đã cài đặt đúng rồi đấy. Bây giờ mình sẽ vào filter này, vào Nick Color và mình sẽ lựa một cái hiệu ứng ở trên này. Đó, mình lựa một cái hiệu ứng nàng thơ đi để kéo sơ qua cho các bạn xem, và mình sẽ áp này. Đấy là mình đã cài đặt và sử dụng thành công về cái bảng plugin Nick Color rồi đấy. Các bạn hãy thử trải nghiệm xem nhá.